Xin chào quý vị, rất vui được gặp lại quý vị trên kênh An toàn cho mẹ, sức khỏe cho con. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một tình trạng rất thường gặp ở phụ nữ, đặc biệt trong độ tuổi sinh sản, đó là u xơ tuyến vú. Đây là một chủ đề nhận được rất nhiều sự quan tâm, bởi u xơ tuyến vú không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất, mà còn tác động lớn đến tâm lý, đặc biệt khi chị em phát hiện một khối bất thường ở vú. Liệu đó có phải là dấu hiệu cảnh báo ung thư? Có cần mổ không? Có ảnh hưởng đến sinh con, cho con bú không? Và làm sao để biết mình đang bị u lành hay u ác? Những câu hỏi này sẽ được giải đáp một cách đầy đủ, khoa học nhưng cũng vô cùng dễ hiểu, nhẹ nhàng và nhân văn trong video ngày hôm nay. Vì vậy, nếu chị em hoặc người thân của bạn đang băn khoăn, xin hãy ở lại đến cuối video và đừng quên đăng ký kênh An toàn cho mẹ, sức khỏe cho con, để không bỏ lỡ những chia sẻ y khoa chuyên sâu, thiết thực và đầy thấu cảm từ chúng tôi. Trước hết, chúng ta hãy cùng hiểu một cách thật đơn giản, u xơ tuyến vú, hay còn gọi là u lành tuyến vú, là sự tăng sinh bất thường nhưng lành tính của các mô liên kết và mô tuyến trong vú. Tình trạng này phổ biến đến mức, theo thống kê, có đến 50-60% phụ nữ trong độ tuổi từ 20 đến 50 từng phát hiện ít nhất một lần u xơ tuyến vú qua thăm khám lâm sàng hoặc siêu âm. Trong phần lớn các trường hợp, u không gây nguy hiểm, không biến thành ung thư và thường không cần can thiệp phẫu thuật. Tuy nhiên, điều quan trọng là phải nhận diện đúng, theo dõi đúng và xử trí đúng để không bỏ sót những dấu hiệu nghi ngờ ác tính tiềm ẩn. U xơ tuyến vú thường biểu hiện như một khối tròn, mềm, di động rõ, không đau hoặc chỉ hơi tức nhẹ khi sờ vào, đặc biệt dễ nhận biết hơn trong giai đoạn tiền kinh nguyệt do ảnh hưởng của nội tiết. Kích thước khối u có thể dao động từ vài mm đến vài cm, đôi khi tăng nhẹ khi nội tiết thay đổi, như khi mang thai hoặc sử dụng thuốc tránh thai. Điều quan trọng cần nhấn mạnh là không phải khối u nào trong vú cũng là ung thư. Trên thực tế, đa số các khối u ở phụ nữ trẻ là lành tính, trong đó phổ biến nhất là u xơ tuyến vú và nang tuyến vú. Về nguyên nhân, dù cơ chế chính xác chưa hoàn toàn được xác định, nhưng các nghiên cứu đều cho thấy sự rối loạn hoặc tăng nhạy cảm với nội tiết tố estrogen đóng vai trò chủ đạo trong sự hình thành u xơ tuyến vú. Những yếu tố như dậy thì sớm, không sinh con, béo phì, stress kéo dài hoặc sử dụng hormone thay thế không kiểm soát có thể làm tăng nguy cơ hình thành u xơ. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là cứ có u là do lỗi của bản thân người phụ nữ, đây là sự biến đổi tự nhiên, phổ biến và cần được nhìn nhận một cách khoa học, không kỳ thị hay quá lo lắng. Việc chẩn đoán u xơ tuyến vú được thực hiện chủ yếu qua siêu âm vú, kết hợp với thăm khám lâm sàng. Đối với phụ nữ trên 35 tuổi hoặc có yếu tố nguy cơ cao, bác sĩ có thể chỉ định thêm chụp nhũ ảnh hoặc sinh thiết tế bào nếu có nghi ngờ. Các tiêu chí trên hình ảnh học giúp phân biệt u lành với các tổn thương ác tính. U xơ thường có hình tròn hoặc bầu dục, bờ rõ, cấu trúc đồng nhất, không xâm lấn mô xung quanh. Với những u có kích thước nhỏ hơn 2 đến 3 cm, không gây đau, không phát triển nhanh, bác sĩ thường sẽ khuyên theo dõi định kỳ mỗi 6 tháng hoặc 1 năm, thay vì mổ vội vàng. Chỉ khi u phát triển nhanh, gây đau, làm biến dạng tuyến vú hoặc nghi ngờ có tính chất ác tính thì mới cần chỉ định sinh thiết hoặc phẫu thuật bóc tách. Và ngay cả trong trường hợp cần can thiệp thì việc bóc tách u xơ là một tiểu phẫu đơn giản, an toàn, hầu như không ảnh hưởng đến khả năng mang thai, cho con bú hay chức năng vú sau này. Quan trọng nhất là đừng trì hoãn việc đi khám chỉ vì sợ hãi hay chủ quan. Việc phát hiện sớm, theo dõi sát, xử trí đúng là chìa khóa để giữ gìn sức khỏe vú và sự an tâm cho chị em phụ nữ. Ngoài yếu tố y khoa, tôi luôn muốn nhấn mạnh rằng tâm lý lo lắng, hoang mang khi phát hiện khối u ở vú là điều rất thường gặp, đặc biệt ở những người trẻ chưa từng có kinh nghiệm về bệnh lý tuyến vú. Nỗi sợ ung thư, nỗi sợ mổ, nỗi sợ mất thẩm mỹ thường khiến chị em tìm đến các biện pháp dân gian không rõ nguồn gốc, bỏ lỡ thời điểm chẩn đoán chính xác và làm cho việc điều trị sau này trở nên phức tạp hơn. Vì vậy, hãy bình tĩnh, hãy đến các cơ sở y tế uy tín. Hãy cho mình cơ hội được tư vấn bởi những người có chuyên môn, không chỉ để chữa bệnh mà còn để chữa lành những lo âu thầm kín trong lòng. Chăm sóc tuyến vú không chỉ là một việc làm khi phát hiện bệnh. Mỗi phụ nữ nên học cách tự khám vú định kỳ,
tốt nhất là vào ngày thứ 7 đến 10 của chu kỳ kinh nguyệt, khi mô vú mềm và dễ nhận biết các bất thường. Chỉ với vài phút mỗi tháng, bạn có thể phát hiện sớm những thay đổi nhỏ nhất của cơ thể mình và kịp thời xử lý trước khi điều nhỏ trở thành điều lớn. Đây là quyền và cũng là trách nhiệm mà người phụ nữ dành cho chính mình. Thưa quý vị, u xơ tuyến vú là một tình trạng phổ biến, lành tính và hoàn toàn có thể kiểm soát được nếu chúng ta có hiểu biết đúng và không để nỗi lo lắng lấn át lý trí. Hãy nhẹ nhàng lắng nghe cơ thể mình, hãy bình tĩnh trước mỗi bất thường. Và hãy chọn những nơi uy tín để gửi gắm sức khỏe, không chỉ cho bản thân, mà còn cho những người thân yêu đang cần bạn khỏe mạnh và an yên. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng tôi đến cuối video hôm nay. Nếu bạn thấy những chia sẻ này hữu ích, xin hãy nhấn nút đăng ký kênh An Toàn cho mẹ, sức khỏe cho con. Chia sẻ video này đến nhiều người hơn nữa để lan tỏa sự hiểu biết, sự thấu cảm và sự bình an. Hẹn gặp lại quý vị trong các số tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục cùng nhau gìn giữ và bảo vệ sức khỏe phụ nữ một cách trọn vẹn, dịu dàng và đầy yêu thương.